nâng lên. Nóng, bọn ao bài xếp mà. Ao bài xếp bia mãi rồi. Bài xếp bia. Ôi, quá đẹp luôn. Rồi sẽ không.
lại những hy vọng. Tháng ngày rồi trôi đi mãi, vui buồn kể lại cho ai. Tiếc thay đời luôn như thế đây, như một áng mây nhẹ thoáng trong lòng. Em chợt thấy tim mình cũng rung động. Nếu mai tình yêu chan chứa không còn trở lại như xưa, biết đâu tình nhau không thấy nữa. Hình như lòng muốn nói, hình như mình yêu rồi. Khoảnh khắc tuyệt vời, tôi là ai, em là ai, chúng ta là ai. Đừng tan thành mây khói, đừng xa tận chân trời. Khoảnh khắc tuyệt vời như là mơ, như là mơ, chắc đang là mơ.
thì là một số quốc gia nó có ngộ mỗi kiểu vậy đó, tại vì mấy cái đồ tái chế nọ, mấy cái đồ ấy Thái Lan không khuyến khích. Nếu Thái là nó ác mùi hết rồi. Phật bà Quan Âm á, nhân ha. Có bộ rớt gì ạ? Phải dùng hai cái mạc mà sạc. Nhìn anh luôn. Thấy không? Chứ nó không sợ người nghe không ạ? Chứ nó không sợ người luôn không? Tại đâu ai làm hại gì đó nó sợ nha. Có thể xin cho Phật bà Quan Âm. Hồi nãy mới kể cho là đứng không nghe đúng không? Rồi tại vì Quan Âm á là cái thứ hết là phải dùng hai cái mạc lủng lỗ á để mà gánh nước lên trên chùa để vượt qua hết đó. Cá thì xin cái bẫy nó bít vô cái lỗ đó để cho Quan Âm. Rồi cái nhà mình ơi xong chưa? Tại xong chưa? Rồi ai xong rồi lên tàu em luôn nè. Tàu tới rồi cả nhà. Đi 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 đi. Cả nhà mình ơi, cái đồ mút đó là cái xô đó đem ra lại để cho nó giùm em nha. Rồi lên tàu, lên tàu, lên tàu. Rồi xin mời ạ. Anh thanh niên ơi, thanh niên ơi, hai người thanh niên đứng hai bên giùm đỡ giùm mấy người lên ạ. Đứng hai bên mũi tàu á để cho mọi người leo lên đỡ giùm, cái ghế để xuống dưới giùm cho leo lên ạ. Để cái ghế để xuống dưới ạ. Thanh niên chạy ra phụ giùm đi, đỡ giùm cái mọi người mình đi tí. Tên là Chao Phraya. Dòng sông này có chiều dài là 324 cây số, kéo dài từ phía bắc núi đồ của nước Thái và qua đi ngang qua đây và cuối cùng ra tới cửa biển nha các ha. Rồi con sông này á, độ sâu của nó hiện tại là trung bình từ 25 đến 26 mét và đặc biệt là cái nhà mình ngồi đều hai bên giùm tí nha. Đừng sợ nắng rồi vô bớt qua bên nha các nhà ơi. Ngồi đều hai bên giùm em đi ạ. Rồi xin mời đi các nhà ơi. Dạ. Yeah.
trời rơm rớm lại ta chờ thăm chân rơi chờ đón hai nhà khi về là đến chờ chờ không về là sắc nói Hãy subscribe
Hết sức thông cảm. Và quan xin chân thành cảm ơn. Cuối năm bọn em sẽ có nhiều người có nhu cầu sang cùng anh dịp cuối năm. Dạ dạ, cuối năm. Ngày chia tay, em bước ra đi với không một lời. Gọi là em nơi đây, với căn phòng trống vắng và những kỷ niệm yêu đương của chúng mình. Ngày chia tay em lau khô nước mắt, tình đôi ta thôi như vỡ tan. Thuyền yêu đương nay trôi mau, quên đi dòng sông. Ngày chia tay em đang luôn mong nhớ, tình yêu cũ đôi ta đã mất rồi. Giờ đây phương xa hai nơi, ngồi nhìn em bước đắng cay. Người yêu hãy có nhớ phút cuối khi ta chưa được cầm khi đắng nữa. Những đêm mãi em đôi ta vui cười. Giờ đây xin em say sưa bên anh trái tim mặn nồng, mà nghe đâu nhói cuộc tình dĩ vãng. Người yêu hãy có biết những lúc cô đơn âm thầm ngoài hiên kia, nghe tin đôi rất xa người quay về. Giờ đây đôi ta không chung đôi bước chân lạnh lùng, mà nghe tin thật xa mơ ta. Mặc dù cuộc tình của chúng ta đã vỡ tan theo mây gió, nhưng khi ra đi em vẫn còn mang theo mối tình, đó là tình yêu của chúng mình mà em vẫn dành cho anh và mãi mãi sẽ dành cho anh. Mong rằng tình của chúng ta sẽ không chóng phai như mây gió. Ngày chia tay em lau khô nước mắt, tình đôi ta thôi như vỡ tan. Nguyện yêu đương nay trôi mau, quên đi dòng sông ta. Ngày chia tay em đây luôn mong nhớ, tình yêu cũ đôi ta đã mất rồi. Giờ đây phương xa hai
ngồi nhìn em bước đắng cay. Người yêu hãy có nhau thật kia khi ta chung đường, còn gì đâu nữa những đêm mãi em đợi ta cùng về thương. Giờ đây xin em say sưa về nơi trái tim mặn nồng mà nghe đâu nhỏ cuộc tình dĩ vãng. Người yêu hãy có biết những lúc cô đơn âm thầm ngoài hiên khi nghe tiếng mưa rơi xa nhớ em quay về. Bóng em như mờ xa, tình đã phôi phai, bóng dáng ngây thơ còn vầng trăng năm xưa, mà phải tình đã lãng quên. Người yêu hỡi có nhớ phút cuối khi ta chung đường, còn chi đâu nữa những đêm mãi ân đôi ta vui cười. Giờ đây xin em say sưa bên ai trái tim mặn nồng, có nghe con tim một lần tiếc nuối. Người yêu hãy có biết những lúc cô đơn âm thầm lắng nghe tiếng mưa rất rơi ngỡ em bước chân quay về. Giờ đây đôi ta không chung đôi bước chân lạnh lùng mà nghe tim than xót xa vỡ tan. Giờ đây bước chân lạnh lùng mà nghe tim ta xót xa vỡ tan.